Bạn đã bao giờ tự hỏi tại sao một người cứ mãi chiếm lấy tâm trí mình như một giai điệu không thể xóa nhòa? Những suy nghĩ dai dẳng ấy không chỉ là cảm xúc thoáng qua, chúng là lời thì thầm từ tâm hồn, mời gọi bạn khám phá những bí ẩn sâu xa của chính mình. Hãy cùng bản lĩnh Khắc Kỷ lật mở từng tầng ý nghĩa, từ phóng chiếu, cái bóng, đến hành trình cá nhân hóa, để tìm ra con đường dẫn đến sự tự do nội tâm. Đăng ký kênh, nhấn like và share ngay bây giờ để không bỏ lỡ những hành trình tỉnh thức sắp tới. Một phóng chiếu, tấm gương của tâm hồn. Trong hành trình đầy bí ẩn của tâm trí, có những khoảnh khắc ta nhận ra một người nào đó dường như không rời khỏi suy nghĩ của mình. Như một bóng hình kiên định, họ đứng đó, giữa dòng chảy của ý thức, bất chấp thời gian trôi qua hay nỗ lực xua tan của lý trí. Theo triết lý Khắc Kỷ, ta không nên xem hiện tượng này như một sự sao lãng hay phiền nhiễu ngẫu nhiên. Thay vào đó, hãy nhìn nó như một lời mời gọi sâu sắc từ tâm hồn, một cơ hội để đối diện với chính mình, để rèn giũa sự tự chủ và khám phá những chân lý ẩn giấu trong nội tâm. Các Jung, một nhà tư tưởng đã dành cả đời để mổ xẻ những bí ẩn của tâm hồn, gọi hiện tượng này là phóng chiếu, một quá trình mà qua đó ta vô tình đặt lên người khác những mảnh ghép vô thức của chính mình. Trong triết lý Khắc Kỷ, ta hiểu rằng thế giới bên ngoài không phải là nguồn gốc của niềm vui hay nỗi đau, mà chỉ là tấm gương phản ánh trạng thái nội tại của ta, người mà ta không ngừng nghĩ tới. Vì thế, không phải là nguyên nhân của sự bận tâm, mà là biểu tượng của một điều gì đó sâu xa hơn, một phần của bản thân ta đang kêu gọi được nhận ra, được hòa hợp, được chấp nhận. Hãy tưởng tượng tâm trí như một đại dương mênh mông, nơi những con sóng bề mặt là những suy nghĩ thường nhật, còn dưới đáy sâu là những dòng chảy vô hình, mang theo những ký ức, nỗi sợ và khát vọng mà ta chưa từng dám đối diện. Khi một người liên tục xuất hiện trong tâm trí, họ giống như một ngọn hải đăng, chiếu sáng một vùng biển mà ta đã cố tình bỏ qua. Theo Khắc Kỷ, ta không nên chạy trốn khỏi ánh sáng này, cũng không nên để nó làm ta chao đảo. Thay vào đó, ta phải học cách đứng vững, quan sát và tự hỏi, điều gì trong ta đang phản chiếu qua hình ảnh này? Tại sao tâm trí ta lại chọn người này làm trung tâm của sự chú ý? Phóng chiếu, như Jung giải thích, là một ngôn ngữ không lời của tâm hồn. Khi ta gặp một người, dù là qua tình yêu, sự ngưỡng mộ hay thậm chí là sự khó chịu, ta có xu hướng gán cho họ những phẩm chất, cảm xúc hoặc ý nghĩa mà thực chất bắt nguồn từ chính ta. Một người khiến ta say mê có thể không phải vì họ hoàn hảo, mà vì họ đang mang hình ảnh của sự tự do, lòng can đảm hay tình yêu mà ta khao khát nhưng chưa dám thừa nhận. Một người khiến ta bực bội có thể không thực sự đáng trách, mà chỉ vì họ chạm vào những vết thương cũ, những phần của ta mà ta đã chôn vùi dưới lớp vỏ tự bảo vệ. Trong triết lý Khắc Kỷ, ta được dạy rằng mọi cảm xúc đều là cơ hội để hiểu rõ bản thân hơn. Seneca, một triết gia Khắc Kỷ, từng nói, không có gì thuộc về ta ngoại trừ suy nghĩ của chính ta. Vậy, khi một người chiếm lĩnh tâm trí, điều đó không có nghĩa là họ nắm giữ quyền lực trên ta. Họ chỉ là một dấu hiệu, một lời nhắc nhở rằng tâm trí ta đang cố gắng nói điều gì đó. Nhiệm vụ của ta không phải là để bản thân bị cuốn vào vòng xoáy của sự ám ảnh hay mơ mộng, mà là giữ vững sự tỉnh táo, nhìn thẳng vào những gì đang diễn ra và phân biệt giữa thực tại bên ngoài với những hình ảnh mà tâm hồn ta tạo ra. Hãy nghĩ về lần cuối cùng bạn không thể ngừng nghĩ về ai đó. Có phải bạn cảm thấy họ mang một sức hút kỳ lạ, một ý nghĩa vượt ngoài sự giải thích của lý trí? Có lẽ bạn gán cho họ vai trò của một người hùng, một kẻ phản diện hay một người bạn tâm giao mà bạn chưa từng thực sự hiểu rõ. Jung gọi đây là một phức hợp phóng chiếu, trạng thái mà ta bị mắc kẹt trong ảo ảnh rằng cảm xúc của mình bắt nguồn từ người khác, trong khi thực tế chúng là tiếng nói từ những góc khuất của tâm hồn. Khắc Kỷ dạy ta rằng để đạt được sự tự do nội tâm, ta phải học cách nhận ra những ảo ảnh này và mang chúng trở về với sự thật. Ví dụ, nếu bạn không ngừng nghĩ về một người mà bạn ngưỡng mộ vì sự tự tin của họ, hãy dừng lại và tự hỏi, liệu có phải ta đang khao khát sự tự tin đó trong chính mình? Liệu ta có đang phủ nhận khả năng của bản thân để tỏa sáng theo cách mà ta thấy ở họ? Hoặc nếu bạn bị ám ảnh bởi một người từng làm bạn tổn thương, hãy xem xét liệu sự tức giận này có thực sự hướng về họ, hay nó là phản ánh của một nỗi đau sâu sắc hơn, một phần của ta mà ta chưa từng dám đối mặt. Những câu hỏi này, dù không dễ trả lời, là chìa khóa để ta lấy lại quyền kiểm soát tâm trí và bước gần hơn đến sự tự do. Theo Khắc Kỷ, sự tự do không đến từ việc trốn tránh những gì làm ta bất an, mà từ việc đối diện với chúng bằng lòng can đảm và sự sáng suốt. Khi một người không rời khỏi suy nghĩ của ta, ta không nên cố gắng xóa bỏ hình ảnh của họ bằng sức mạnh ý chí, bởi điều đó chỉ giống như cố dập tắt một ngọn lửa bằng cách đổ thêm dầu. Thay vào đó, ta nên ngồi xuống, hít thở sâu và để tâm trí lắng lại. Hãy xem người đó như một biểu tượng,
một câu đố mà tâm hồn ta đặt ra để ta giải mã. Dung nhấn mạnh rằng mọi cuộc gặp gỡ ý nghĩa trong đời đều liên quan đến phóng chiếu. Khi ta yêu, ta không chỉ yêu con người thật của đối phương, mà còn yêu cả hình ảnh mà ta vẽ nên về họ, một bức tranh được tô vẽ bằng những mảnh ghép vô thức của chính ta. Khi ta giận, ta không chỉ giận hành động của người khác, mà còn giận cả những gì họ khơi dậy trong ta, có thể là sự bất an, nỗi sợ bị bỏ rơi, hay cảm giác không đủ tốt. Người chiếm lĩnh tâm trí ta, vì thế, không phải là nguồn gốc của mọi cảm xúc, mà là tấm gương phản ánh những gì ta cần thấy để trưởng thành. Trong triết lý khắc kỷ, ta được khuyến khích thực hành amor fati, yêu lấy định mệnh của mình, chấp nhận mọi thứ xảy ra như một phần của con đường dẫn ta đến sự khôn ngoan. Vậy, thay vì xem việc liên tục nghĩ về một người như một gánh nặng, ta có thể chọn nhìn nó như một món quà. Đó là cơ hội để ta rèn luyện sự tự nhận thức, để khám phá những phần của bản thân mà ta đã bỏ quên hoặc từ chối. Mỗi lần hình ảnh của họ xuất hiện, ta có thể tự nhắc mình, đây không phải là về họ, đây là về ta. Điều gì trong ta đang tìm cách được nhìn thấy? Hành trình này đòi hỏi kỷ luật, một giá trị cốt lõi của khắc kỷ. Marcus Aurelius từng viết: ngươi có quyền kiểm soát tâm trí mình, không phải những sự kiện bên ngoài. Hãy nhận ra điều này, và ngươi sẽ tìm thấy sức mạnh. Khi ta học cách nhận ra phóng chiếu, ta lấy lại sức mạnh từ những gì từng khiến ta cảm thấy bị mắc kẹt. Ta bắt đầu thấy rằng người kia không phải là trung tâm của câu chuyện, họ chỉ là một nhân vật trong vở kịch lớn hơn của tâm hồn ta. Hãy thử tưởng tượng điều này, mỗi ý nghĩ về người đó là một sợi dây vô hình, nối ta với một phần của chính mình. Mỗi lần ta kéo sợi dây đó về, thay vì để nó kéo ta đi, ta thu hồi được một mảnh ghép của tâm hồn. Đó có thể là lòng dũng cảm mà ta từng chôn vùi, sự nhạy cảm mà ta từng che giấu, hay nỗi đau mà ta từng né tránh. Quá trình này không chỉ giải phóng ta khỏi sự ám ảnh, mà còn giúp ta trở nên toàn vẹn hơn, mạnh mẽ hơn và gần gũi hơn với phiên bản chân thực nhất của chính mình. Trong triết lý khắc kỷ, mục tiêu không phải là loại bỏ mọi cảm xúc, mà là hiểu chúng, làm chủ chúng và sử dụng chúng như ngọn lửa soi sáng con đường. Liên tục nghĩ về một người có thể khiến ta cảm thấy mất kiểm soát, nhưng đó chỉ là ảo ảnh. Thực tế, ta luôn có quyền chọn cách phản ứng. Ta có thể chọn xem suy nghĩ đó như một lời cảnh báo, một lời nhắc nhở rằng có điều gì đó trong ta đang chờ được khám phá. Vậy, lần tới khi một người xuất hiện trong tâm trí bạn, đừng vội vàng đẩy họ ra. Đừng để bản thân chìm vào sự mơ mộng hay oán trách. Thay vào đó, hãy đứng vững như một triết gia khắc kỷ, nhìn thẳng vào tấm gương của tâm hồn và tự hỏi, người đang cố nói gì với ta? Ta cần học gì từ điều này? Bằng cách đó, ta không chỉ giải mã được bí ẩn của những suy nghĩ dai dẳng, mà còn tìm thấy con đường dẫn đến sự tự do và khôn ngoan. Người đó, dù là ai, không phải là đích đến. Họ là một dấu hiệu, một ngọn gió thổi qua để nhắc ta quay về với chính mình. Và trong sự quay về ấy, ta tìm thấy không chỉ câu trả lời, mà còn sức mạnh để sống một cuộc đời trọn vẹn, tỉnh thức và đầy ý nghĩa. Nếu bạn thấy video này thú vị, đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung hấp dẫn tiếp theo nhé. Hai cái bóng, lời thì thầm từ những góc tối. Trong hành trình khám phá tâm hồn, có những khoảnh khắc ta bắt gặp một bóng hình không ngừng hiện diện trong tâm trí một người, mà sự xuất hiện của họ dường như mang theo cả ánh sáng lẫn bóng tối. Họ có thể khiến ta ngưỡng mộ, bối rối, hay thậm chí là tức giận, nhưng điều đáng chú ý nhất là họ không rời đi, dù ta có cố gắng thế nào. Theo triết lý khắc kỷ, hiện tượng này không phải là ngẫu nhiên hay một sự quấy rầy cần xua tan. Thay vào đó, nó là một lời mời gọi sâu sắc từ nội tâm, một cơ hội để ta đối diện với những phần bị che giấu của chính mình, cái mà các Dung gọi là cái bóng. Với lòng can đảm và sự tỉnh thức, ta có thể biến những suy nghĩ dai dẳng này thành ngọn lửa soi sáng con đường dẫn đến sự tự do và toàn vẹn. Cái bóng, trong tâm lý học phân tích của Dung, là kho chứa những khía cạnh của nhân cách mà ta từ chối, đè nén hoặc không muốn thừa nhận. Nó bao gồm không chỉ những điểm yếu, nỗi sợ hay những phẩm chất ta cho là xấu xa, mà còn cả những tiềm năng rực rỡ mà ta chưa dám đón nhận, lòng dũng cảm chưa được đánh thức, sự sáng tạo bị kìm hãm, hay tình yêu mà ta chưa học cách trao đi. Theo khắc kỷ, mọi thứ xuất hiện trong tâm trí ta đều có mục đích. Marcus Aurelius từng nói những gì xảy ra đều xảy ra đúng như nó phải thế, nếu người chịu quan sát kỹ. Người chiếm lĩnh suy nghĩ của ta, vì thế, không phải là kẻ thù hay chướng ngại, mà là một tấm gương, phản ánh những gì ta cần đối diện để trở thành phiên bản chân thực nhất của chính mình. Hãy tưởng tượng tâm hồn như một ngôi nhà cổ kính, với những căn phòng sáng rực ánh đèn và những góc tối bị khóa chặt. Cái bóng cư ngụ trong những góc tối ấy, không phải để làm hại ta, mà để chờ đợi ngày ta đủ dũng cảm mở cửa và bước vào. Khi một người liên tục xuất hiện trong tâm trí,
Dù là qua sự ngưỡng mộ hay khó chịu, họ thường đang giữ chìa khóa cho một căn phòng như thế. Họ có thể khơi dậy sự ghen tị vì sự tự do của họ, sự tức giận vì những lời nói sắc lạnh, hay sự khao khát vì sự ấm áp mà ta cảm thấy thiếu hụt. Trong triết lý khắc kỷ, ta được dạy rằng cảm xúc không phải là kẻ thù, mà là tín hiệu. Nhiệm vụ của ta là lắng nghe tín hiệu ấy với sự bình tĩnh và tự chủ, thay vì để nó cuốn ta đi. Dung khẳng định rằng cái bóng không chỉ là một tập hợp những đặc điểm tiêu cực, nó còn là kho báu của những phẩm chất mà ta chưa dám tuyên bố là của mình. Ví dụ, nếu ta không ngừng nghĩ về một người mà ta cho là tự tin đến mức kiêu ngạo, có lẽ ta đang phủ nhận sự tự tin tiềm tàng trong chính mình một phần mà ta e ngại sẽ bị phán xét nếu bộc lộ. Hoặc nếu ta bị ám ảnh bởi một người từng làm tổn thương ta, có thể họ đã chạm vào một vết thương cũ, một phần của cái bóng mà ta đã chôn sâu để tránh đau đớn. Khắc kỷ dạy ta rằng đau đớn không phải là thứ cần trốn chạy, mà là người thầy nghiêm khắc, dẫn ta đến sự khôn ngoan nếu ta chịu học hỏi. Hãy thử nghĩ về một người mà bạn không thể ngừng nghĩ tới, có thể là một người bạn ngưỡng mộ, một đối thủ khiến bạn bứt rứt, hay một người từng để lại trong bạn những vết sẹo cảm xúc. Bây giờ, hãy tự hỏi, điều gì ở họ khiến ta không thể buông bỏ? Họ đang phản ánh điều gì trong ta? Có lẽ bạn ngưỡng mộ sự sáng tạo của họ, nhưng lại tự nhủ rằng mình không đủ tài năng để theo đuổi đam mê. Có lẽ bạn tức giận vì sự lạnh lùng của họ, nhưng sâu thẳm, bạn sợ hãi rằng mình cũng có thể trở nên xa cách như thế. Những câu hỏi này không dễ trả lời, nhưng chúng là bước đầu tiên để ta đối diện với cái bóng không phải với sự xấu hổ hay sợ hãi, mà với lòng can đảm của một người khắc kỷ, người biết rằng sự thật là con đường dẫn đến tự do. Trong triết lý khắc kỷ, ta được khuyến khích thực hành premeditation malorum, hình dung trước những điều khó khăn để chuẩn bị tâm trí. Khi áp dụng vào cái bóng, điều này có nghĩa là ta phải sẵn sàng đối mặt với những phần khó chịu của bản thân, sự bất an, lòng ghen tị hay nỗi sợ bị từ chối. Người xuất hiện trong suy nghĩ của ta thường là chất xúc tác, buộc ta phải nhìn vào những khía cạnh này. Dung gọi hiện tượng này là một cuộc gặp gỡ không thể tránh khỏi trên hành trình cá nhân hóa, quá trình hòa hợp mọi phần của tâm hồn để trở thành một con người toàn vẹn. Nếu ta từ chối nhìn vào cái bóng, nó sẽ tiếp tục chi phối ta, ẩn mình trong những suy nghĩ ám ảnh, những cảm xúc bùng nổ, hay những mô hình lặp lại trong các mối quan hệ. Hãy xem xét một ví dụ cụ thể. Giả sử bạn không ngừng nghĩ về một đồng nghiệp luôn tỏ ra tự tin trong mọi cuộc họp. Sự tự tin của họ khiến bạn vừa ngưỡng mộ vừa bực bội. Bạn tự nhủ rằng họ quá kiêu ngạo, nhưng sâu thẳm, bạn khao khát được giống họ. Theo Dung, người này đang phản ánh một phần cái bóng của bạn, có lẽ là sự tự tin mà bạn đã đè nén vì sợ bị chỉ trích, hoặc vì bạn tin rằng mình không xứng đáng. Trong triết lý khắc kỷ, ta không nên để lòng ghen tị hay sự bực bội chi phối. Thay vào đó, ta nên thực hành apathia, trạng thái bình tâm, nơi ta quan sát cảm xúc mà không bị chúng kiểm soát. Bằng cách làm vậy, ta có thể nhận ra rằng sự bực bội không thực sự hướng về đồng nghiệp, mà là về chính ta, về việc ta chưa dám tuyên bố quyền sở hữu sự tự tin của mình. Tương tự, nếu bạn bị ám ảnh bởi một người từng làm tổn thương bạn, hãy nhìn sâu hơn vào cái bóng. Có thể họ đã khơi dậy cảm giác bị từ chối, một nỗi đau có từ lâu trước khi bạn gặp họ, có lẽ từ thời thơ ấu, khi bạn cảm thấy không được yêu thương đủ đầy. Dung cho rằng cái bóng thường mang theo những vết thương gia đình, những ký ức vô thức, hay thậm chí là những mô hình cảm xúc được truyền qua nhiều thế hệ. Khắc kỷ dạy ta rằng ta không thể thay đổi quá khứ, nhưng ta có thể chọn cách đối diện với nó. Thay vì đổ lỗi cho người kia, ta có thể xem họ như một người đưa tin, mang đến cơ hội để chữa lành những gì đã bị tổn thương. Hành trình đối diện với cái bóng không phải là một cuộc chiến để tiêu diệt nó, mà là một quá trình hòa hợp. Dung nhấn mạnh rằng cái bóng không phải là kẻ thù mà là một phần của ta, và khi được chấp nhận, nó có thể trở thành nguồn sức mạnh sáng tạo. Trong triết lý khắc kỷ, ta hiểu rằng sự trưởng thành đến từ việc chấp nhận thực tại như nó vốn là, không phải như ta muốn nó trở thành. Khi ta ngừng chạy trốn khỏi cái bóng và bắt đầu lắng nghe, ta khám phá ra rằng những suy nghĩ dai dẳng về một người không phải là sự trừng phạt, mà là lời mời gọi để trưởng thành. Họ là người giữ cửa, dẫn ta vào một căn phòng nơi ta có thể tìm thấy những kho báu bị lãng quên của tâm hồn. Hãy thử thực hành điều này. Lần tới khi một người xuất hiện trong tâm trí, hãy dừng lại và hít thở sâu, như cách một triết gia khắc kỷ làm để tìm lại sự bình tâm. Viết ra những cảm xúc mà họ khơi dậy, sự ngưỡng mộ, tức giận hay nỗi buồn. Sau đó, tự hỏi, những cảm xúc này nói gì về ta? Có điều gì ta đang từ chối thừa nhận? Có phẩm chất nào ta cần tuyên bố là của mình? Đây là cách ta rèn giũa tâm trí, biến những suy nghĩ hỗn loạn thành những khoảnh khắc tỉnh thức. Mỗi lần ta làm vậy, ta thu hồi một phần của cái bóng, mang nó từ bóng tối ra ánh sáng.
Dung cảnh báo rằng nếu ta không nhận ra cái bóng, nó sẽ tiếp tục chi phối ta, khiến ta lặp lại những mô hình cũ, những mối quan hệ thất bại, những cơn giận không giải thích được, hay những giấc mơ không thành hiện thực. Khắc Kỷ đồng ý rằng sự thiếu tự nhận thức là nguồn gốc của đau khổ. Epictetus từng nói ngươi không bị làm phiền bởi sự vật, mà bởi cách ngươi nhìn chúng. Người chiếm lĩnh tâm trí ta chỉ có sức mạnh nếu ta trao nó cho họ. Bằng cách nhìn họ như một biểu tượng của cái bóng, ta lấy lại quyền kiểm soát, không phải bằng cách xua đuổi họ, mà bằng cách hiểu rằng họ là một phần của câu chuyện nội tâm của ta. Quá trình này đòi hỏi lòng can đảm, không phải kiểu can đảm của một chiến binh lao vào trận chiến, mà là sự can đảm thầm lặng của một người sẵn sàng đối diện với chính mình. Nó cũng đòi hỏi sự kiên nhẫn, bởi cái bóng không tiết lộ bí mật của nó ngay lập tức. Nhưng với mỗi bước ta tiến vào bóng tối, ta tìm thấy ánh sáng của sự tự nhận thức, của sự chữa lành và của sự tự do. Người từng khiến ta ám ảnh dần mất đi sức mạnh, không phải vì ta xóa bỏ họ, mà vì ta đã hiểu họ đại diện cho điều gì. Họ trở thành một người thầy, một dấu hiệu trên con đường dẫn ta đến sự toàn vẹn. Trong triết lý Khắc Kỷ, ta được dạy rằng hạnh phúc không nằm ở việc kiểm soát thế giới bên ngoài, mà ở việc làm chủ thế giới bên trong. Liên tục nghĩ về một người có thể khiến ta cảm thấy mất kiểm soát, nhưng đó chỉ là ảo ảnh. Thực tế, mỗi suy nghĩ là một cơ hội để ta rèn luyện sự tự chủ, để nhìn sâu hơn vào cái bóng và tìm thấy những mảnh ghép bị lãng quên của tâm hồn. Bằng cách chấp nhận lời mời gọi này, ta không chỉ giải phóng mình khỏi sự ám ảnh, mà còn bước gần hơn đến một cuộc sống trọn vẹn, tỉnh thức và đầy ý nghĩa. Cái bóng, dù đáng sợ lúc đầu, không phải là kẻ thù. Nó là người bạn đồng hành, thì thầm những sự thật mà ta cần nghe. Và người không rời khỏi tâm trí ta, dù là ai, chỉ là người đưa tin, nhắc nhở ta rằng con đường dẫn đến sự tự do luôn bắt đầu từ bên trong. Ba kết nối vô thức và nguyên mẫu, dấu vết của linh hồn. Trong những ngõ ngách sâu thẳm của tâm trí, nơi lý trí chỉ như ánh sáng mờ nhạt chiếu qua màn sương, ta đôi khi bắt gặp một người không ngừng xuất hiện, như thể họ được khắc vào dòng chảy ý thức của ta. Họ có thể là người ta yêu thương, ngưỡng mộ, hay thậm chí là người ta chưa từng gặp mặt ngoài đời thực, nhưng sự hiện diện của họ mang một sức nặng kỳ lạ, vượt xa những giải thích thông thường. Theo triết lý Khắc Kỷ, ta không nên xem những suy nghĩ dai dẳng này như sự sao lãng hay phiền nhiễu ngẫu nhiên. Thay vào đó, chúng là lời thì thầm từ tâm hồn, mời gọi ta bước vào một thế giới rộng lớn hơn thế giới của các nguyên mẫu và những kết nối vô thức, nơi mọi thứ đều mang ý nghĩa sâu sắc. Với sự tỉnh thức và lòng can đảm, ta có thể khám phá rằng người ấy không chỉ là một bóng hình, mà là dấu hiệu của một hành trình tâm linh đang chờ được mở ra. Các Dung, người đã dành cả đời để lần theo những sợi dây vô hình của tâm hồn, tin rằng tâm trí con người không chỉ giới hạn trong những trải nghiệm cá nhân. Nó nối liền với một đại dương tập thể vô thức, tập thể nơi các nguyên mẫu, những hình ảnh nguyên thủy và phổ quát, định hình cách ta cảm nhận, suy nghĩ và kết nối với thế giới. Những nguyên mẫu này, như người yêu, người thầy, kẻ thù hay linh hồn dẫn đường, không chỉ là sản phẩm của trí tưởng tượng, mà là những cấu trúc sống động, ảnh hưởng đến mọi khía cạnh của cuộc sống. Khi một người liên tục chiếm lĩnh tâm trí ta, Dung gợi ý rằng họ có thể đang mang hình ảnh của một nguyên mẫu, trở thành biểu tượng cho một phần của tâm hồn đang tìm cách được nhận ra. Trong triết lý Khắc Kỷ, ta được dạy rằng mọi sự kiện, dù nhỏ bé đến đâu, đều là cơ hội để rèn giũa sự khôn ngoan. Người ấy, vì thế, không phải là trung tâm của câu chuyện, mà là một dấu hiệu, chỉ lối ta đến với những chân lý sâu xa hơn. Hãy tưởng tượng tâm hồn như một bầu trời đêm vô tận, nơi các vì sao là những nguyên mẫu, tỏa sáng với sức mạnh cổ xưa, kết nối mọi con người qua thời gian và không gian. Khi một người xuất hiện liên tục trong tâm trí, họ giống như một chòm sao nổi bật, thu hút sự chú ý của ta giữa muôn vàn ánh sáng khác. Có thể họ đại diện cho nguyên mẫu của người yêu, khơi dậy khao khát về sự gắn kết sâu sắc mà ta chưa từng dám thừa nhận. Hoặc họ có thể mang hình ảnh của kẻ thù, phản ánh những xung đột nội tâm mà ta đã né tránh. Trong triết lý Khắc Kỷ, Seneca từng khuyên hãy nhìn mọi thứ như chúng là, không như người muốn chúng trở thành. Nhiệm vụ của ta không phải là để bản thân bị cuốn vào sự mê hoặc hay khó chịu mà người ấy mang lại, mà là đứng vững, quan sát và tự hỏi, họ đang đại diện cho điều gì trong ta? Tâm hồn ta đang cố nói gì qua hình ảnh này? Dung nhấn mạnh rằng những kết nối vô thức này không chỉ giới hạn trong phạm vi cá nhân. Đôi khi, một người xuất hiện trong tâm trí ta không chỉ vì họ phản ánh cái bóng hay những phóng chiếu của ta, mà vì họ mang theo một năng lượng tâm linh, một mối liên kết vượt qua ranh giới của thời gian và không gian. Ông gọi những khoảnh khắc này là đồng bộ những sự kiện mang ý nghĩa sâu sắc mà không có mối liên hệ nhân quả rõ ràng. Ví dụ, bạn có thể nghĩ về một người, chỉ để rồi nhận được tin nhắn từ họ ngay sau đó,
hoặc bắt gặp tên họ trong một cuốn sách ngẫu nhiên. Trong triết lý khắc kỷ, ta không cần phải bám víu vào những điều huyền bí, nhưng ta cũng không nên vội vàng bác bỏ chúng. Thay vào đó, ta nên tiếp cận với sự cởi mở và tự chủ, nhận ra rằng tâm hồn có cách giao tiếp riêng, vượt xa những gì lý trí có thể nắm bắt. Hãy thử nghĩ về một người mà bạn không thể ngừng nghĩ tới, có lẽ là một người bạn chưa từng gặp từ lâu, một người lạ từng để lại ấn tượng sâu sắc, hay một hình ảnh tưởng tượng trong giấc mơ. Bây giờ, hãy tự hỏi, liệu họ có đang mang một vai trò lớn hơn trong câu chuyện nội tâm của ta? Họ có phải là biểu tượng của một điều gì đó vượt ngoài chính họ? Có thể người ấy đại diện cho nguyên mẫu của người thầy, nhắc nhở ta về sự khôn ngoan mà ta cần tìm kiếm. Hoặc họ có thể là hình ảnh của người chữa lành, đánh thức mong muốn chữa trị những vết thương cũ. Trong triết lý khắc kỷ, ta được khuyến khích thực hành memento mori, nhớ rằng mọi thứ đều tạm thời để giữ tâm trí tập trung vào những gì thực sự ý nghĩa. Khi một người chiếm lĩnh suy nghĩ, ta có thể xem đó như một lời nhắc nhở rằng tâm hồn ta đang kêu gọi sự chú ý, không phải để ta đắm chìm vào họ, mà để ta nhìn sâu hơn vào chính mình. Những kết nối vô thức này đôi khi mang một chiều sâu tâm linh mà ta không thể giải thích bằng ngôn ngữ thông thường. Dung tin rằng một số mối quan hệ vượt xa những tương tác vật lý phản ánh những mối dây năng lượng, thậm chí là nghiệp chướng, kéo dài qua nhiều kiếp sống hoặc gắn bó với những mô hình cảm xúc gia đình. Một người không ngừng xuất hiện trong tâm trí có thể đang đánh thức một ký ức vô thức, không phải ký ức của riêng ta, mà của một câu chuyện lớn hơn, nơi ta và họ chia sẻ một bài học chung. Trong triết lý khắc kỷ, ta không cần phải tin vào những khái niệm này một cách mù quáng, nhưng ta có thể chọn cách tiếp cận với sự khiêm tốn, nhận ra rằng tâm hồn con người sâu sắc hơn những gì ta có thể đo lường. Epictetus từng nói, ngươi chỉ kiểm soát được những gì thuộc về ngươi suy nghĩ và hành động của ngươi. Vì thế, dù người ấy có mang ý nghĩa gì trong thế giới vô hình, nhiệm vụ của ta là giữ vững tâm trí và sử dụng sự hiện diện của họ như một công cụ để trưởng thành. Hãy xem xét một ví dụ cụ thể. Giả sử bạn không ngừng nghĩ về một người từng xuất hiện ngắn ngủi trong đời bạn, có lẽ là một người lạ mà bạn gặp trong một chuyến đi, nhưng ánh mắt hay lời nói của họ để lại một dấu ấn không thể xóa nhòa. Bạn tự hỏi tại sao họ cứ quay lại trong tâm trí, dù bạn chẳng có lý do gì để nhớ đến họ. Theo Jung, người này có thể đang mang hình ảnh của một nguyên mẫu, có lẽ là người dẫn đường, biểu tượng cho một hành trình nội tâm mà bạn cần bắt đầu. Trong triết lý khắc kỷ, ta không nên để bản thân bị cuốn vào sự tò mò hay mơ mộng về họ. Thay vào đó, ta nên thực hành apathia, trạng thái bình tâm, và tự hỏi, hình ảnh này đang chỉ lối ta đến đâu? Có điều gì trong ta cần được đánh thức? Có lẽ sự hiện diện của họ là lời nhắc nhở rằng ta cần bắt đầu một chương mới, khám phá một khía cạnh của bản thân mà ta đã bỏ quên. Những kết nối vô thức này không phải lúc nào cũng đòi hỏi sự tương tác thực tế. Đôi khi, người chiếm lĩnh tâm trí ta không hề biết đến sự hiện diện của họ trong thế giới nội tâm của ta. Jung gọi đây là một quá trình đơn phương, nơi tâm hồn ta sử dụng hình ảnh của họ như một biểu tượng để giao tiếp với chính mình. Trong triết lý khắc kỷ, ta hiểu rằng ta không thể kiểm soát cảm xúc hay hành động của người khác, nhưng ta có thể kiểm soát cách ta phản ứng. Vì thế, thay vì tìm kiếm câu trả lời từ người ấy bằng cách liên lạc, tưởng tượng hay cố gắng hiểu ý định của họ, ta nên quay vào trong, lắng nghe thông điệp mà tâm hồn đang gửi gắm. Người ấy có thể là một cánh cửa, nhưng đích đến luôn nằm trong ta. Hành trình khám phá các nguyên mẫu và kết nối vô thức đòi hỏi sự kiên nhẫn và kỷ luật. Jung nhấn mạnh rằng tâm hồn nói bằng biểu tượng không bằng lời, và những biểu tượng này thường khó nắm bắt. Một người xuất hiện trong tâm trí có thể mang nhiều ý nghĩa, họ có thể vừa là người yêu, vừa là kẻ thù, vừa là người chữa lành, tùy thuộc vào giai đoạn của hành trình nội tâm. Trong triết lý khắc kỷ, ta được dạy rằng sự khôn ngoan đến từ việc phân biệt giữa những gì ta có thể thay đổi và những gì ta phải chấp nhận. Ta không thể kiểm soát sự xuất hiện của người ấy trong tâm trí, nhưng ta có thể chọn cách nhìn họ như một người thầy, một dấu hiệu, thay vì một nguồn đau khổ hay mê hoặc. Hãy thử thực hành điều này. Lần tới khi một người xuất hiện trong tâm trí, hãy ngồi xuống, hít thở sâu và để tâm trí lắng lại, như cách một triết gia khắc kỷ làm để tìm sự bình tâm. Viết ra những hình ảnh, cảm xúc hay câu chuyện mà họ khơi dậy. Sau đó, tự hỏi liệu họ có đang đại diện cho một nguyên mẫu nào đó. Có phải ta đang được mời gọi để chữa lành, học hỏi hay khám phá điều gì mới mẻ? Bằng cách làm vậy, ta biến những suy nghĩ dai dẳng thành những khoảnh khắc tỉnh thức, nơi ta kết nối với phần sâu sắc nhất của bản thân. Jung tin rằng những kết nối vô thức này thường xuất hiện vào những thời điểm chuyển giao quan trọng, khi ta đứng trước ngã rẽ của cuộc đời, khi ta cần buông bỏ quá khứ, hoặc khi ta sẵn sàng đón nhận một phiên bản mới của chính mình. Người chiếm lĩnh tâm trí ta có thể là biểu tượng cho sự thay đổi ấy, một lời nhắc nhở rằng tâm hồn ta đang chuẩn bị cho một cuộc tái sinh,
Trong triết lý khắc kỷ, ta được khuyến khích amor fati, yêu lấy định mệnh của mình, chấp nhận mọi thứ như một phần của con đường dẫn đến sự khôn ngoan. Vì thế, thay vì xem sự hiện diện của người ấy như một gánh nặng, ta có thể chọn nhìn nó như một món quà, một cơ hội để khám phá những tầng sâu của tâm hồn và bước gần hơn đến sự tự do. Cuối cùng, những kết nối vô thức và nguyên mẫu không phải là câu trả lời cuối cùng, mà là những dấu hiệu trên con đường. Người ấy, dù là ai, không phải là đích đến. Họ là ngọn gió thổi qua, nhắc nhở ta quay về với chính mình. Bằng cách lắng nghe lời thì thầm của tâm hồn với sự tỉnh thức và lòng can đảm, ta không chỉ giải mã được bí ẩn của những suy nghĩ dai dẳng, mà còn tìm thấy con đường dẫn đến một cuộc sống trọn vẹn, ý nghĩa và hòa hợp với vũ trụ. Nếu bạn thấy video này hay, hãy đăng ký kênh để tiếp thêm động lực cho mình tạo ra nhiều nội dung chất lượng hơn nữa nhé. 4. Hành trình cá nhân hóa, con đường trở thành chính mình. Trong những khoảnh khắc tĩnh lặng của tâm trí, khi dòng chảy của thế giới bên ngoài tạm ngừng, ta có thể nhận ra một người nào đó liên tục hiện diện trong suy nghĩ, như một ngôi sao sáng không rời khỏi bầu trời nội tâm. Họ có thể là người ta yêu thương, ngưỡng mộ, hay thậm chí là người đã để lại trong ta những vết thương chưa lành. Sự hiện diện của họ không chỉ đơn thuần là một ký ức hay cảm xúc thoáng qua, nó mang một sức nặng, một lời mời gọi sâu sắc từ tâm hồn. Theo triết lý khắc kỷ, ta không nên xem những suy nghĩ dai dẳng này như sự sao lãng hay gánh nặng, mà như một cơ hội để rèn giũa sự tự chủ và khám phá con đường dẫn đến phiên bản chân thực nhất của chính mình. Các Jung gọi hành trình này là cá nhân hóa, quá trình hòa hợp mọi khía cạnh của tâm hồn, từ ánh sáng đến bóng tối, để trở thành một con người toàn vẹn. Với lòng can đảm và sự tỉnh thức, ta có thể biến những suy nghĩ ám ảnh thành ngọn lửa soi sáng con đường dẫn đến sự tự do và khôn ngoan. Cá nhân hóa, trong tâm lý học phân tích của Jung, không phải là hành trình tìm kiếm sự hoàn hảo hay một trạng thái lý tưởng không tì vết. Nó là quá trình đối diện và hòa hợp với tất cả những gì thuộc về ta, những mong muốn bị đè nén, những vết thương chưa lành, những tiềm năng chưa được khai phá, và cả những phần mà ta từng từ chối thừa nhận. Khi một người không ngừng xuất hiện trong tâm trí, họ thường đóng vai trò như một biểu tượng, một tấm gương phản ánh những khía cạnh của tâm hồn đang kêu gọi được nhìn thấy. Trong triết lý khắc kỷ, Marcus Aurelius từng nói, hãy đào sâu bên trong ngươi. Ở đó có nguồn mạch của điều thiện, và nó luôn sẵn sàng tuôn chảy nếu ngươi chịu đào. Người ấy, dù là ai, không phải là trung tâm của câu chuyện, mà là một dấu hiệu, chỉ lối ta đến với nguồn mạch ấy chính là bản thể sâu sắc nhất của ta. Hãy tưởng tượng tâm hồn như một khu vườn rộng lớn, nơi có những luống hoa rực rỡ dưới ánh mặt trời và những góc tối đầy cỏ dại bị bỏ quên. Cá nhân hóa là hành trình chăm sóc toàn bộ khu vườn này, không chỉ tưới nước cho những bông hoa đẹp, mà còn nhổ cỏ, làm đất và để ánh sáng chạm đến những nơi từng bị che khuất. Khi một người liên tục chiếm lĩnh tâm trí, họ giống như một cơn gió thổi qua khu vườn, làm lộ ra những góc khuất mà ta chưa từng chú ý. Có thể họ khơi dậy một nỗi đau cũ, một khát khao bị chôn vùi, hay một phẩm chất mà ta chưa dám tuyên bố là của mình. Trong triết lý khắc kỷ, ta được dạy rằng mọi cảm xúc, dù dễ chịu hay khó khăn, đều là cơ hội để hiểu rõ bản thân hơn. Nhiệm vụ của ta không phải là để bản thân bị cuốn vào sự mê hoặc hay oán trách mà người ấy mang lại, mà là đứng vững, quan sát và tự hỏi, họ đang phản ánh điều gì trong ta? Tâm hồn ta đang mời gọi ta làm gì? Jung nhấn mạnh rằng cá nhân hóa là một hành trình kéo dài cả đời, nơi ta học cách kết nối cái tôi ý thức với bản thể phần sâu sắc nhất của tâm hồn, đại diện cho sự toàn vẹn của con người ta. Người xuất hiện trong suy nghĩ thường đóng vai trò như một cầu nối, một biểu tượng của những gì cần được hòa hợp để ta tiến gần hơn đến bản thể ấy. Họ có thể đại diện cho một nguyên mẫu người yêu, người chữa lành, kẻ thù hay đứa trẻ bị tổn thương, mỗi vai trò mang theo một thông điệp riêng. Ví dụ, nếu bạn không ngừng nghĩ về một người mà bạn cảm thấy đã làm tổn thương mình, có lẽ họ đang phản ánh một vết thương cần được chữa lành, một phần của cái bóng mà bạn chưa dám đối diện. Hoặc nếu bạn bị ám ảnh bởi một người mà bạn ngưỡng mộ vì sự sáng tạo của họ, có lẽ tâm hồn bạn đang kêu gọi bạn khám phá tiềm năng sáng tạo của chính mình. Trong triết lý khắc kỷ, Seneca từng khuyên hãy dành thời gian để học điều gì đó tốt đẹp mỗi ngày, và để điều đó dẫn ngươi đến gần hơn với chính mình. Người ấy, vì thế, là một người thầy, dù họ có biết hay không. Hãy thử nghĩ về một người mà bạn không thể ngừng nghĩ tới, có lẽ là một người bạn yêu, một đối thủ khiến bạn bứt rứt, hay một hình ảnh tưởng tượng trong giấc mơ. Bây giờ, hãy tự hỏi, họ đang đại diện cho phần nào của ta? Có điều gì trong ta đang tìm cách được nhìn thấy, được hòa hợp? Có thể họ khơi dậy một nỗi sợ bị từ chối, một khát khao tự do, hay một giấc mơ mà bạn từng gác lại. Trong triết lý khắc kỷ,
Ta được khuyến khích thực hành Premeditation Malorum, hình dung trước những khó khăn để chuẩn bị tâm trí. Khi áp dụng vào cá nhân hóa, điều này có nghĩa là ta phải sẵn sàng đối mặt với những phần không dễ chịu của bản thân, sự bất an, lòng ghen tị hay nỗi đau cũ. Người ấy thường là chất xúc tác, buộc ta phải nhìn vào những khía cạnh này, không phải để ta chìm đắm trong cảm xúc, mà để ta học cách làm chủ chúng. Hành trình cá nhân hóa đòi hỏi lòng can đảm, bởi nó yêu cầu ta nhìn thẳng vào những gì ta từng né tránh. Dung cho rằng những suy nghĩ dai dẳng về một người thường xuất hiện khi tâm hồn ta đang cố gắng đánh thức một phần bị lãng quên, có thể là một mong muốn bị đè nén, một vết thương chưa lành, hay một tiềm năng chưa được khai thác. Ví dụ, nếu bạn không ngừng nghĩ về một người mà bạn cảm thấy đã phản bội mình, có lẽ họ đang phản ánh một phần của bạn cảm thấy không được yêu thương hoặc không đủ giá trị. Trong triết lý khắc kỷ, ta không nên để sự oán giận chi phối. Thay vào đó, ta nên thực hành apathia, trạng thái bình tâm, và tự hỏi, nỗi đau này nói gì về ta? Làm thế nào ta có thể chữa lành nó, không phải vì người ấy, mà vì chính ta? Bằng cách làm vậy, ta biến sự ám ảnh thành cơ hội để trưởng thành, để mang những mảnh vỡ của tâm hồn trở về với sự toàn vẹn. Dung nhấn mạnh rằng cá nhân hóa không diễn ra trong sự cô lập. Những mối quan hệ, dù thực tế hay tưởng tượng, đóng vai trò như sân khấu nơi các vở kịch nội tâm được trình diễn. Người chiếm lĩnh tâm trí ta thường là nhân vật chính trong vở kịch ấy, nhưng câu chuyện không phải về họ, nó là về ta. Họ có thể khơi dậy những xung đột giữa lý trí và cảm xúc, giữa sức mạnh và sự dễ tổn thương, giữa quá khứ và hiện tại. Trong triết lý khắc kỷ, ta hiểu rằng ta không thể kiểm soát người khác, nhưng ta có thể kiểm soát cách ta phản ứng. Vì thế, thay vì tìm kiếm câu trả lời từ người ấy bằng cách liên lạc, tưởng tượng hay cố gắng hiểu ý định của họ, ta nên quay vào trong, lắng nghe thông điệp mà tâm hồn đang gửi gắm. Người ấy có thể là một cánh cửa, nhưng đích đến luôn nằm trong ta. Hãy xem xét một ví dụ cụ thể. Giả sử bạn không ngừng nghĩ về một người bạn từng rất thân, nhưng mối quan hệ đã phai nhạt vì những hiểu lầm không thể hóa giải. Sự hiện diện của họ trong tâm trí khiến bạn vừa nhớ nhung vừa đau đớn. Theo Dung, người này có thể đang đại diện cho một phần của bạn, có lẽ là đứa trẻ bên trong, khao khát sự gắn kết và an toàn. Trong triết lý khắc kỷ, ta không nên để nỗi buồn chi phối. Thay vào đó, ta nên tự hỏi, làm thế nào ta có thể mang lại sự an toàn và tình yêu cho chính mình? Có điều gì ta cần tha thứ, không chỉ cho người ấy, mà cho bản thân ta? Bằng cách làm vậy, ta không chỉ giải phóng mình khỏi sự ám ảnh, mà còn bước gần hơn đến sự hòa hợp nội tâm. Hành trình cá nhân hóa không phải là một con đường thẳng. Nó đầy những ngã rẽ, những khoảnh khắc nghi ngờ, và những thử thách đòi hỏi ta phải kiên nhẫn và kỷ luật. Dung cảnh báo rằng nếu ta từ chối lắng nghe tiếng gọi của tâm hồn, những suy nghĩ dai dẳng sẽ trở thành gánh nặng, khiến ta lặp lại những mô hình cũ, những mối quan hệ thất bại, những cơn giận không giải thích được, hay những giấc mơ không thành hiện thực. Trong triết lý khắc kỷ, Epictetus từng nói, ngươi không bị làm phiền bởi sự vật, mà bởi cách ngươi nhìn chúng. Người chiếm lĩnh tâm trí ta chỉ có sức mạnh nếu ta trao nó cho họ. Bằng cách nhìn họ như một biểu tượng của hành trình cá nhân hóa, ta lấy lại quyền kiểm soát, không phải bằng cách xua đuổi họ, mà bằng cách hiểu rằng họ là một phần của câu chuyện nội tâm của ta. Hãy thử thực hành điều này. Lần tới khi một người xuất hiện trong tâm trí, hãy ngồi xuống, hít thở sâu và để tâm trí lắng lại, như cách một triết gia khắc kỷ làm để tìm sự bình tâm. Viết ra những cảm xúc, hình ảnh hay câu chuyện mà họ khơi dậy. Sau đó, tự hỏi, họ đang mời gọi ta hòa hợp phần nào của bản thân? Có điều gì ta cần chữa lành, học hỏi hay đón nhận? Bằng cách làm vậy, ta biến những suy nghĩ hỗn loạn thành những khoảnh khắc tỉnh thức, nơi ta kết nối với phần sâu sắc nhất của tâm hồn. Dung tin rằng cá nhân hóa là hành trình dẫn ta đến với bản thể, trạng thái nơi ta không còn bị chia rẽ bởi những mâu thuẫn nội tâm, mà sống với sự toàn vẹn và ý nghĩa. Người chiếm lĩnh tâm trí ta, dù là ai, không phải là đích đến. Họ là ngọn gió, thổi qua, nhắc nhở ta quay về với chính mình. Bằng cách lắng nghe lời thì thầm của tâm hồn với sự tỉnh thức và lòng can đảm, ta không chỉ giải mã được bí ẩn của những suy nghĩ dai dẳng, mà còn tìm thấy con đường dẫn đến một cuộc sống trọn vẹn, ý nghĩa và hòa hợp với chính mình. Những suy nghĩ dai dẳng về một người không chỉ là tiếng vọng của tâm trí, mà là lời kêu gọi từ tâm hồn, dẫn bạn đến sự tự nhận thức và toàn vẹn. Hành trình khám phá phóng chiếu, cái bóng, nguyên mẫu và cá nhân hóa đã mở ra con đường để bạn làm chủ nội tâm, sống trọn vẹn với chính mình. Hãy tiếp tục đồng hành cùng bản lĩnh khắc kỷ để đào sâu hơn những bí ẩn của tâm hồn. Đăng ký kênh ngay hôm nay, nhấn chuông thông báo và chia sẻ để lan tỏa triết lý tỉnh thức đến mọi người. Hẹn gặp bạn ở video tiếp theo.